Làm thế nào mà mình được đi làm ở Liên Hợp Quốc? Mình đã gặp Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ư? Và mình đã làm gì ở Liên Hợp Quốc? Chào mọi người đã đến với channel của Chi, nơi mình chia sẻ kinh nghiệm và trải nghiệm trong quá trình du học và làm việc tại Mỹ của mình. Mình xin cảm ơn mọi người đã ủng hộ Threads của mình và động viên mình làm podcast và videos nè để chia sẻ kinh nghiệm của mình. Mình rất mong mọi người sẽ tiếp tục đồng hành và ủng hộ để mình có thêm động lực ra thêm nhiều nội dung hữu ích hơn nữa. Vậy tại sao mình có cơ hội làm việc tại Liên Hợp Quốc? Thì mình xin chia sẻ về background của mình trước ha. Mọi người có lẽ không biết nhưng hành trình của mình bắt đầu từ lúc mình nhận được học bổng du học khi mới 18 tuổi. Mình học xong ngành Business Administration Marketing, có nghĩa là học quản trị kinh doanh nhưng mà mình tập trung vào marketing, và Communication Studies là nghiên cứu truyền thông. Sau khi tốt nghiệp, mình tiếp tục học lên thạc sĩ chuyên ngành Emerging Media Studies là nghiên cứu phương tiện truyền thông mới nổi tại Boston University. Nhờ học bổng và trợ giảng thì mình không phải đóng tiền gì và có monthly stipend để trả tiền nhà, nhưng mình phải đi làm 20 tiếng một tuần cho trường. Và sau đại học mình có nhận được lời mời làm việc full time tại MD Anderson Cancer Center ở Houston, nhưng mình quyết định trở về Việt Nam nghỉ ngơi sau thời gian dài không được về nhà vì đại dịch Covid. Tại mình cũng biết là được nhận học bổng đi học thạc sĩ ở Mỹ thì rất là hiếm, với lại học thạc sĩ ở Mỹ thì rất là đắt đỏ và mình đã được nhận học bổng hỗ trợ tài chính, cho nên đây là một cơ hội tốt để cho mình tiếp tục việc học của mình và không phải đóng nhiều tiền. Thế thì mình đã quyết định đi học thạc sĩ thay vì quyết định đi làm. Khi ở Việt Nam mùa hè sau học đại học thì mình đã có cơ hội dạy tiếng Anh và phát triển một khóa học Public Speaking dựa trên giáo trình Mỹ cùng với một anh học tiến sĩ từ Đại học Michigan State. Nếu mọi người muốn tìm hiểu thêm về khóa học thì mình sẽ để link ở bên dưới nhé. Và sau khi tốt nghiệp thạc sĩ thì mình đi làm ở Liên Hợp Quốc. Sau đó mình vừa làm nghiên cứu cho Đại học Northwestern ở Chicago. Thì vậy làm sao mình có được công việc tại Liên Hợp Quốc, hay mình tạm gọi là UN, United Nations cho ngắn ha. Thì mình tìm cơ hội làm việc qua LinkedIn nè và trang UN Careers. UN có trang Inspire nhưng mình nghĩ là chỉ dành cho những ai có email UN mới đăng ký được. Vì vậy mọi người có thể theo dõi các trang như là UN 2.0 hoặc là UN Careers. Có rất là nhiều trang khác không chính thống từ UN để cập nhật các cơ hội làm việc mới nhất luôn. Mọi người có thể tìm hiểu resources từ những cái người mà đã từng làm ở Liên Hợp Quốc rồi, thì họ hay chia sẻ những cái postings trên mạng xã hội của họ. Thì về quá trình xin việc và phỏng vấn của mình xin chia sẻ như sau. Sau khi nộp đơn thì mình phải vượt qua một bài đánh giá có 2 phần thi, có tính thời gian, và một buổi phỏng vấn với các câu hỏi tình huống hay còn gọi là behavioral questions. Mình sẽ làm một video chi tiết về quy trình phỏng vấn tại UN, nên nếu mọi người quan tâm thì nhớ subscribe và đón xem các video tiếp theo của mình ha. Mình khuyên các bạn nên tìm hiểu trước về hệ thống của Liên Hợp Quốc và các tổ chức trực thuộc để xác định xem bản thân các bạn hứng thú với tổ chức nào. Ví dụ như có người sẽ quan tâm đến UNICEF hoặc là WHO hoặc Văn phòng Điều phối Nhân đạo của Liên Hợp Quốc hay còn gọi là OCHA. Thì việc hiểu rõ về thế mạnh và kinh nghiệm của bản thân cùng với cơ cấu hoạt động của UN sẽ giúp các bạn tiết kiệm rất nhiều thời gian trong quá trình tìm việc và làm việc sau này. Thế thì mình đã làm gì ở Liên Hợp Quốc? Công việc của mình chủ yếu liên quan đến dữ liệu và trí tuệ nhân tạo hay còn gọi là AI. Mình làm việc tại văn phòng tổng thư ký hay còn gọi là EOSG, và nhiệm vụ của mình bao gồm phát triển các chiến lược truyền thông dựa trên dữ liệu, giám sát và trực quan hóa dữ liệu bằng Power BI. Mình cũng tham gia quản lý các dự án trong thời gian diễn ra General Assembly, làm việc với truyền thông quốc tế này và lập kế hoạch cho các sự kiện lớn. Ví dụ như buổi gặp gỡ giữa phó tổng thư ký, tổng thống các quốc gia và lãnh đạo các tập đoàn lớn như là Microsoft hay Google. Mình đã gặp tổng thư ký Liên Hợp Quốc chưa? Mình đã gặp rồi. Mình còn được xem tổng thống Mỹ Joe Biden phát biểu trực tiếp ở General Assembly. Mình có lần sếp mình còn dẫn mình đi gặp một trong những Under Secretary General để trò chuyện nữa. Thì có một lần tổng thư ký đã gặp riêng các nhân viên trong văn phòng tổng thư ký như là team của mình nè, để cảm ơn những nỗ lực của mọi người trong suốt thời gian diễn ra General Assembly. Vậy là mình đã chia sẻ sơ qua về hành trình đến với Liên Hợp Quốc của mình rồi, cũng như là resources cho mọi người bắt đầu tìm hiểu. Mình hiện đang làm nghiên cứu cho Đại học Northwestern ở Chicago. Nếu mọi người muốn biết thêm chi tiết về cách tìm việc, phỏng vấn hay những kinh nghiệm làm việc tại đây, cũng như là kinh nghiệm du học xin học bổng, thì đừng quên theo dõi các video tiếp theo của mình ha. Hãy comment cho mình biết mọi người muốn mình chia sẻ gì tiếp theo, và hẹn gặp lại mọi người.